Giờ chưa cởi áo này. Trời ơi, trở về cái con ngủ dậy, ngủ nha, một cái ghế này sẵn nha. Đấy, mình vừa đi chơi với mọi người. Chị Cao thì vừa ngủ dậy, giờ mình thì hôm nay mình có đi chợ để mua một ít đồ ăn về cho chị Ca và nấu. Mình có mua ở đây là rau củ, có mua một ít khoai, hành tây, cà rốt các thứ để nấu súp. Còn đây là đồ ăn của nâu, mình có mua một cái thịt bò